Bò này là bò củ chi Bò em. củ chi. Bò củ chi á, thì mình có thể lấy hàng ngày, lấy bò nóng mình xài. Dạ. Còn bò Mỹ á, là phải là bò đông lạnh, mà bên chị thì không xài hàng đông lạnh. Dạ. Toàn bộ là đồ tươi hết. Vì sao chị quyết định chị chọn cái gọi là bò sốt hàng? Chị có phải đi học về món hàng không? Có chứ em, mình cũng phải học, mà mình nói chung là thử cũng nhiều lần lắm để đưa ra một cái công thức chuẩn, cái nét văn hóa của Hàn Quốc về Việt Nam, nhưng mà vẫn giữ được cái hương vị Việt của Việt Nam mình. Đó. Giúp chỉnh trang tóc tai lại. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo. Rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện nay thì Phú đang ở địa chỉ là 24 Bùi Đình Tý, phường 26, quận Bình Thạnh. Phía sau lưng mình chính là cuối đường là ra đường Đinh Bộ Lĩnh. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn món bò sốt hàng. Giờ mở cửa 4 giờ chiều đến 9 giờ rưỡi. Ngoài những cái món như bò sốt hàng này thì sẽ còn những cái sốt như là sốt trứng muối, sốt tiêu đen, rồi có món đặc biệt nữa. Nhưng mà để tìm hiểu kỹ hơn thì bây giờ chúng ta sẽ vào trong quán để tìm hiểu menu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Ok, nói chung là hiện nay thì cái mô hình ăn những cái món ăn như vậy á, bây giờ mình thấy là nhiều người rất là chuộng ngồi ở những cái bàn gỗ như vậy, ngồi vỉa hè như vậy. Ăn thứ nhất là chúng ta không có phải ở trong máy lạnh ngột ngạt, ăn như vậy rất là thoải mái với bạn bè và gia đình, đúng không nha. Rồi thì đến với menu ngày hôm nay thì cái menu ở đây cũng rất là dễ, có tất cả là 6 combo hiện tại. Combo 1 là bò hào sốt cây, combo 2 là bò hào sốt trứng muối, combo 3 là bò hào sốt tiêu đen. Ở điểm chung của ba cái loại này tức là sẽ có hàu với giá là 189.000. Phi lê bò là 200g, các loại kia là như là hào sữa cũng 200g, phô mai 100g, rau nấm bơ bánh mì. Rồi ba combo sau là không hào với giá 169.000, cũng là bò sốt cây, sốt trứng muối và sốt tiêu đen. Bò sẽ được thêm 50g. Rồi trên tay mình đây là cái menu nhỏ này. Menu bự cho mọi người dễ coi. Đây là cái giá của những cái món chưa thêm. Đó, nếu mà mọi người ăn thêm thì bò phi lê là 40.000 100g, chứ không phải là có cái giá nhỏ gì luôn cho mọi người dễ thưởng thức. Hào sữa là 30.000 100g, phô mai cũng 30.000. Đó, rồi. Bây giờ là để mà cho mọi người hình dung rõ hơn về những cái thực phẩm ở đây thì tụi mình đã xin phép mình quay được cái quy trình vào buổi sáng họ chuẩn bị cho mọi người để an tâm về cái sản phẩm mà mọi người sẽ sử dụng. Mời cả nhà chúng ta cùng xem. Rồi, xin chào cả nhà, giới thiệu với cả nhà đây là chị Thủy, chủ quán bò sốt hàng. Thì giờ bán của chị là 4 giờ chiều là chị bắt đầu bán đến 9 giờ rưỡi tối, đúng không chị? Đúng rồi. Thì trước mắt em thấy là coi như là buổi sáng nào là mình cũng bày ra mình làm vậy hả chị? Hàng ngày, cái này là công việc hàng ngày của quán chị. Dạ. Sáng là các bạn cứ bày ra làm hàng tươi để chiều bán. Tại cả nhà biết sao không? Hồi nay thấy chị bày nè, sợ là làm phiền chị. Rồi hôm qua mấy bữa có xin phép chị qua đây quay, không có sợ em. Cái này là công việc hàng ngày thôi, cho nên là không có phiền gì hết. Các bạn cứ tự nhiên. Dạ. Bạn này là em là nhân viên. Bạn này là quản lý của quán. Dạ. Nhân viên. Mình tên gì? Em tên Xét. Xét. Dạ. Rồi, thôi bây giờ chắc là mình chuẩn bị bắt đầu làm, đúng không chị? Đúng rồi. Mình sẽ chia sẻ cái công đoạn chị chuẩn bị nha cả nhà ơi. Ủa chị Thủy ơi, cái này là coi như là toàn bộ là nguyên liệu này, ra rau này để ăn cái món của mình, đúng không chị? Đúng rồi em. Các cái rau này thì mình ăn kèm với lại các cái loại thịt. Dạ. Thì những cái rau này là bên chị sẽ lấy vào buổi sáng hàng ngày. Sau đó bên chị sẽ sơ chế, rửa ráy sạch sẽ. Dạ. Rồi phục vụ cho cái bữa ăn buổi chiều.
Bây giờ chị giờ chị cắt sẽ sơ chế dạ. cái phần rau. Chị cứ vừa làm mình vừa chia sẻ ha. Ok em. Nấm thì mình sẽ bỏ đi cái phần chân của nấm, sau đó là mình để lên vô rổ, sau tí xong mình sẽ rửa sạch sẽ. Nấm Sauron. Nấm này thì mình cũng mua hàng ngày luôn nha, để cho nó tươi. Đây là lột hành nè cả nhà, một bên cắt nấm, một bên lột hành. Hành cũng là một cái loại rau để mà ăn phụ kèm với lại các loại thịt, nên là cũng sẽ được sơ chế trước. Sau đó là rửa sạch sẽ hết. Rồi rửa đậu bắp, muối. Chị không? Cay mắt. Mặt mày giống như bị thiếu thuốc vậy. Cay mắt. Nãy giờ đứng kế bên lột hành này cả nhà. Hình như là cái loại nào mình cũng rửa qua nước muối đúng không chị? Cái nào mình cũng phải rửa qua nước muối để cho nó diệt khuẩn. Nấm Cũng rửa. Rửa hết nha. lát tự nó bung ra đúng không chị? Mình đâu có Rồi, nấm kim châm cũng xong luôn. Có ai là đạo nấm kim châm giống Phú không? Cho mình bình luận ở dưới nha. Rồi xong cái này là bắt đầu chị đang vô làm mấy cái thịt. Chúng ta sẽ xem thịt. Rồi, anh hello đi anh. Hello, chào mọi người. Nè cả nhà ơi, đi đang định qua quay khâu thịt thì thấy anh với lại bạn đang lau những quả trứng hả? Đúng rồi anh. Ồ. Trứng rất là dơ nha các bạn, mình phải lau sạch sẽ. Khi mà mình ra món á, thì mình sẽ để cái trứng này cạnh cái bánh mì cho nó gọn. Dạ. Cho nên là cái việc mà mình phải làm cho quả trứng nó sạch này là rất là cần thiết. Rồi. Trứng nó dơ rất là dơ nha các bạn, mình phải lau sạch sẽ rồi nha. Trứng rất là dơ nên là mình phải kỹ những cái khâu này cho các bạn. Ok, mới thấy vụ lau trứng này. Rồi trước mặt cả nhà đây là các loại thịt mà chị bán, nhưng mà em có một cái mắt là em thấy ở ngoài là mình ghi là bò sốt hàng 3 món thôi mà chị. Đây là em thấy là có vú rồi dê hả chị? Cái này là heo rừng em. Heo rừng. Cái này là thịt heo rừng, đây là vú heo rừng. Ủa vú heo rừng luôn hả Vú chị? heo rừng, cái này là hàng ở dưới quê của nhỏ em, chị chuyển lên hàng ngày để cho bên chị bán. Dạ. Để cho cái thực đơn nó phong phú. Đây là cái món mới. Dạ. Còn cái món chính bên chị là bò sốt hàng, là các loại nước sốt của Hàn Quốc. Dạ. Đây là bò gì chị? Đây là bò phi lê nha em. Đây. Thịt là bên chị lấy hàng ngày rất là tươi, phải không? Cái phần thịt rất là đỏ. Dạ. Và rất là mềm. Khi mà khách ăn là rất là ngon, rất là ngọt. Còn đây á là heo rừng. Heo rừng đâu là chị? Chị chuyển từ quê vô. Dạ. Em chị chuyển từ quê vô cho quán bán. Thì cái da, cái phần da này rất là giòn. Nếu khi mà mình ăn thì rất là giòn. Nhìn tưởng bê. Đây là heo rừng nha em. Heo rừng. Cái này là vú heo rừng. Thì cái phần này á, là mình ăn nó rất là giòn. Dạ. Rất là giòn. Cái này là chưa có ướp gì hết đúng không? Chưa ướp, đây là còn nguyên hết. Một phần tí nữa thì bên chị sẽ sơ chế. Dạ. Thì mình ướp. Rồi, cắt heo. Rồi, đây là không cắt heo. Thịt heo rừng. Ủa cái món mới này là chị bán lâu chưa? Món mới này á, là bắt đầu chiều nay chị sẽ tiến hành bán. Ồ, chiều nay luôn hả chị? Thì hiện tại là cả nhà ơi, là cái clip này là tụi mình đang quay là thứ 5 nha cả nhà. Đó, tới thứ 2 là mấy ngày nữa đó, là lúc đó là vậy là có cái menu mới luôn hả chị? Đúng rồi. Thứ 2 là bên chị sẽ từ thứ 5 là bên chị sẽ bán luôn. Dạ. Thứ 2 là vô menu, chính thức vô menu. Nhưng mà chiều chị có cái gì để mình trưng ra không? Có, chị có dán cái thông báo món mới để cho khách, với lại nhân viên sẽ giới thiệu cho khách để biết. Heo rừng. Ồ. Ủa chị còn là chị bán chưa có cắt nhỏ lại nữa không? Hay là một miếng là bán gì đó? Ồ, chị xì sắc miếng bự dày quá nè cả nhà. Dày ăn nó mới giòn em. Cái này nó
không có dai mà rất là giòn. Cái là sực sực. Rồi. Sắc cái này là phải dao thật là bén nha các bạn. Dao thật là bén thì cái miếng thịt nó sẽ săn. Dạ. Sẽ nhìn nó rất là ngon và ăn nó giòn. Ồ. Ồ, đúng rồi, cái này đã. Vô. Rồi, bây giờ là chị phải cắt nhỏ nó ra mới bỏ vô máy hả chị? Đúng rồi. Ồ, nguyên cái thớ bò. Nhưng mà em thắc mắc là em thấy là bây giờ là thường á là bò là cũng nhiều nơi là họ sử dụng bò Mỹ. Mấy đây chị là sử dụng là phi lê bò này là bò Bò này là bò củ chi bò em. củ chi. Bò củ chi á, thì mình có thể lấy hàng ngày, lấy bò nóng mình xài. Dạ. Còn bò Mỹ á, là phải là bò đông lạnh, mà bên chị thì không xài hàng đông lạnh. Dạ. Toàn bộ là đồ tươi hết. Nên là mình lấy bò củ chi cho nó nóng. Rồi. Bây giờ Đó. mình cắt ra như thế này để cho mình bỏ vô máy. Dạ. Thì cái miếng thịt nó sẽ đều đặn đều hết ha. Mình sẽ cắt bằng máy. Dạ. Ô, một miếng này khoảng bao nhiêu lạng chị? Một cái miếng miếng dài này nè. Một miếng này là khoảng 2 kg. 2 kg. Rồi nhìn cái bò nó đỏ hồng nhìn ngon quá. Khi mà lấy bò về là mình sẽ sơ chế để mình lựa lại những cái phần ngon nhất của cái miếng bò. Những cái mà có phần dai của cái miếng thịt là mình bỏ riêng ra. Chị có lựa nữa hả? Có, mình lọc lại thì cái miếng thịt nó mới được nguyên vẹn như vậy em. Ồ, chị làm cái đó lúc mấy giờ? Cái đó chị làm sớm hơn, khi mà chị lấy bò là chị làm liền khoảng 6 giờ sáng. Trời ơi. Đó là người ta giao bò là mình làm luôn. Ồ, không biết xong ha. Rồi, chị cứ bỏ thịt vô đi. Đây là máy cắt thịt mini. Úi, ôi, nhanh vậy. Ủa. Mấy lần ở thời kỳ mình xem á thì cái máy này nó cắt từng lát, còn thể bỏ vô nó cắt một lèo luôn. Được bao nhiêu lát vậy ta? Chắc cũng chục lát á. Nó đều lắm nha. Nhưng mà đều lắm nha. Nè mọi người nhìn cái bề mặt thịt nè. Cận vô mới thấy được. Từ từ. Đây chị cầm lên một cái nguyên cái sớ. Chị cầm đi, chị cầm đó. Cái sớ ngang á. Đó. Rồi. Sớ ngang nè. Đó, không? Nó đều và nó dày thịt nha. Rồi, cho vô hết luôn. Đắp Thêm phát nữa nè. Tốc độ rất là nhanh. Đó. Nói chung là quán bán là cái không gian rất là mở. Mọi người buổi sáng mà đi sang đây thì sẽ thấy được những cái khâu chuẩn bị này luôn rồi. Rồi, ok. Rồi, cho vô luôn. Chúc mừng mọi người là một chuỗi hoạt động. Xếp bò lên khay này là một cái khâu rất là quan trọng, tức là coi như là vừa cắt ra là mình phải làm cái này liền đúng không chị? Mình phải làm xong rồi mình bỏ vô tủ mát để bò nó tươi em. Dạ. Rồi bây giờ mình đứng coi thôi, mình không có làm. Rồi bây giờ bạn Phương sẽ cân bò. Một vỉ này là rồi mình cứ làm hả chị? Một vỉ là 200 gram. 200 gram. 200 đến 250, có loại 250 gram. Rồi, đó cân đủ. Rồi lại bên kia là xếp. Này mình làm chỉ có phải số lượng khay không? Hay là mình cứ... Một ngày thì bên chị sẽ làm tầm 70 khay em. 70 khay. Xong rồi sau đó mình sẽ nếu mà thiếu thì mình mới cắt bò tiếp. Dạ. Bò thì mình sẽ trữ mát để cho đảm bảo cái độ tươi. Nhưng mà trữ mát cũng trong ngày gì, nếu mà để mình đâu có để qua ngày đâu. Trong ngày thôi em. Dạ. Bên chị có cái tủ đông mềm. Dạ. Thì mình sẽ thảy bỏ vô cái tủ đông mềm để giữ cái độ tươi. Lát mình nghía qua cái tủ luôn nha cả nhà. Đây bên đây thì bạn cũng xếp luôn. Rồi mới bọc là cái màng thực phẩm. Đó. Còn đây đó. Xong một vỉ.
Hay làm lại dễ rồi. Rồi, gì nữa nè. Đó. Bò củ chi nha cả nhà ơi. Người Việt xài hàng Việt. Rồi, bò vô tủ này cả nhà ơi, nhưng mình chắc là nhờ chị giới thiệu một tí xíu cái tủ này. Cái tủ này á, thì nó sẽ có cái nhiệt độ là lạnh hơn cái tủ lạnh thường, nhưng mà nó không có làm đông cứng thịt của mình nha mấy bạn, mà nó kháng khuẩn đó, thì thịt của mình cũng là bọc lại, bọc màng co lại hết rồi. Thì bây giờ mình sẽ cho vô tủ lạnh để nó giữ được cái độ tươi hơn nè. Đây, tủ đông mềm kháng khuẩn nè cả nhà, có ghi chữ nè. Căng ra ru, quảng cáo tủ hả mày? mấy lon nước hàng đầu Việt Nam. Đúng rồi. Cái quảng cáo ám ảnh hồi trước. mình sẽ cho vào đây để nó giữ được cái độ tươi ngon. Rất là tươi. Đây, em thấy có mấy cái vỉ sẵn kìa. Chị chất xong cái này là mình lấy những cái vỉ hồi xúc sớm chị làm á, cho mọi người coi. Không, đúng không? Ừ. Đây. Chị lấy. Đây, cái miếng thịt vẫn còn rất là tươi, hồng đỏ, và nó vẫn giữ được cái gọi là cái chất tinh chất của nó, dạ, đảm bảo mát lạnh, nhưng mà thịt thì không có cứng đông đá. Dạ. Đó là cái ưu điểm của cái tủ. Phô mai với bò là chị bỏ ở đây, còn rau là chị bỏ bên tủ bên đây. Đó, đây. Mở ra luôn không bạn? Rồi mở luôn. Đó. Sau khi mà làm rau thì mình sẽ trữ ở cái tủ mát này, thì mình sử dụng trong ngày thôi. Dạ. Nếu mà chiều mà còn thì mình cũng xử lý hết. Mình sẽ sử dụng sốt chị cũng làm sẵn luôn nè cả nhà. Mình đem vô mình cho trữ cho. Một lát chúng ta xem chị làm sốt luôn. Rồi bây giờ tới công đoạn ướp. Cái hũ này là gì đây chị? Đây là cái hũ sa tế ha. Rồi. Đây là cái nước sốt để mà mình bỏ vô heo rừng. Đây là vú heo và heo rừng cũng ướp lại. Đúng rồi, mình ướp với sa tế này. Sa tế này là mình ở nhà mình làm nha mấy bạn. Không? Nhìn là biết nhanh làm liền. Rồi. Thì cái món này sẽ được ăn kèm với lại chao. Chao thì cũng đã được nấu ở nhà sẵn. Giống trà sữa cả nhà. Chai là biết nhà làm rồi đó. Ồ, rồi bây giờ chị ướp cái nào trước nè, chị ướp luôn nè. Bây giờ chị sẽ ướp rồi vũ đi trước cho mấy bạn xem ha. Ướp sa tế ha, chứ không có phải ướp chao, chấm thì chấm chao. Em tưởng hũ này là có chao trong đó luôn. Không, chao là mình được nấu mình để riêng ra, khi nào mà khách ăn bao nhiêu thì khách sẽ tự chế. Dạ. Chế ra. Rồi bây giờ chị sẽ ướp trước một nửa ha. Dạ. Đây, ướp riêng. Rồi. Bây giờ mình sẽ múc sa tế vô. Trời ơi. Nhìn có vẻ cay, những cay không chị? Cái độ cay cũng vừa phải thôi em, không cay lắm thôi em. Thêm một muỗng nữa bạn. Thêm một muỗng nữa ha. Chưa có đủ đâu. Nó đậm đà. Thịt chưa chín là thơm rồi đó. Dầu. Rồi. Trộn lên ha. Lên luôn. Mình ướp thế này thì xong rồi mình sẽ để vài phút để cho có cái thịt nó thấm với lại cái da sa tế. Sau đó thì mình sẽ cho vào khay. Đúng rồi. Cái món này là coi như là chị chỉ để thông báo là có món mới, nhưng mà cái vậy là cái giá này nó chị bán là bán món lẻ này riêng hay là sao? Chị sẽ bán một cái combo gồm có vú heo với lại thịt heo á, và 400g thì mình sẽ bán với giá là 199.000. Nó cũng sẽ là giống như những combo bò kia đúng không chị? Còn nếu mình kêu riêng một dĩa? Kêu riêng một dĩa cũng có luôn em. Có luôn. Thích ăn loại nào bên chị cũng có món lẻ luôn. Rồi. Để cả rau cũng vậy. Heo rừng. Rồi bây giờ chị sẽ trộn tiếp tới heo rừng. Ý chà, vậy coi như là ở đây có món ăn nhậu nha cả nhà ơi.
Những lời nói này dành cho những ai đang là gì gọi là đệ tử Lưu Linh trong kênh. Họ nhìn miếng heo rừng ngon quá. Coi bộ là chiều chúng ta phải ăn bò rồi phải có thêm vú và cái này nữa. Hết đi. Bữa nay các bạn ghé qua thưởng thức nha. Đây. Rồi. Rất là thơm. Rồi. Hello. Nhìn không thấy ngon rồi đó. Xong. Rồi, trước mặt cả nhà đó là khâu làm nước sốt và cũng là đặc trưng của quán với cái tên gọi là bò sốt Hàn. Và cái sốt chị đang làm là sốt Hàn. Ngoài ra có sốt tiêu đen và sốt trứng muối nữa. Đây, phía trước mặt mọi người đó là những cái nguyên liệu Hàn Quốc và những nguyên liệu Việt Nam của mình kết hợp. Trứng muối bên đây nè. Đó. Vô. Cái xanh lá này là cái gì chị? Còn cái tương ăn liền của Hàn Quốc đây. à dạ. Đó, theo định lượng đàng hoàng nha mọi người ơi. Vô. Bỏ từng cái vô hả chị? Sốt Hàn. Giảm lửa. Cái này thì chắc là ớt Hàn hả chị? Tương ớt của Hàn Quốc. Tương ớt của Hàn Quốc. Wow. Ồ. Nhìn nó mịn nó dẻo. Đúng rồi, ủa cái sốt này là từ hồi đầu là vì sao chị quyết định chị chọn cái gọi là bò sốt Hàn? Chị có phải đi học về món Hàn không? Có cho em, mình cũng phải học mà mình cũng phải nói chung là thử cũng nhiều lần lắm để đưa ra một cái công thức chuẩn để mang ra cái nét văn hóa của Hàn Quốc về Việt Nam nhưng mà vẫn giữ được cái hương vị của Việt Nam mình. Chai gì vậy chị? Đây là chai nước đường của Hàn Quốc luôn em ha. Thì bên chị sử dụng để mình nấu cái sốt luôn. Cân luôn. Mình cũng cân đếm. Nước đường đặc quẹo à. Thấy trên chai nước đường có hình trái bắp, chắc trong này họ có sử dụng bắp. Rồi tới dầu hào. Cân luôn. Phải cân hết. Cân cho nó chuẩn. Rồi, cái này là tinh dầu cây. Tinh dầu cây. Để mà làm được một cái món nó đặc trưng của Hàn Quốc thì mình cần phải có cái gia vị này. Vô luôn. Cái màu nó rất là cay nha mấy bạn. Rất là cay. Và mình sẽ có cái trọng lượng vừa đủ. Đó. Sốt Hàn này chính là cái đặc trưng của quán nha cả nhà ơi. Còn chúng ta thích sốt tiêu đen, sốt trứng muối thì giờ chúng ta chọn ớt nữa nè cả nhà, nhìn là biết ớt bột liền luôn. Đây, ớt bột nha. Ớt bột nha cả nhà. Tiếp tục vô. Giống khô bò dụng quá ha. Khô bò dụng. Đây, cái này là chị có đổ thêm nước vô. Rồi, bây giờ mình sẽ chế hết hộp vào đây. Nói thật với cả nhà là công đoạn này thì không có thấy được đâu, phải nhờ chị á, chị dọn đồ ra đây để chị làm á, tại vì những cái sốt là chị chuẩn bị ở nhà. Rồi bây giờ cái này là xong rồi đúng không chị? Cái này là thành phẩm rồi đó em. Sau khi mình nấu cho nó sôi xong rồi mình sẽ để nguội. Và mình sẽ cho vào hộp. Cho vào hộp hết. Và mình bỏ tủ mát
để chiều mình sử dụng. Mọi người biết không, cái đặc trưng của cái sốt hàng đó, thường là sẽ có những cái đậu lên men, cho nên khi mà mình đứng là cái mùi của cái sốt hàng nó thơm mà nó ngộ ngộ lắm. Đây. Đó, coi như là mỗi một phần ra là đựng trong cái hũ gì luôn á cả nhà, sốt. Đó là nóng đất nè. Cái này là đủ ăn một phần luôn hả chị? Dư luôn em. Dư luôn. Thoải mái. Vô. Rồi, Xếp he. xong rồi đó cả nhà. Rồi. Cho vô tủ lạnh. Đây là tủ lạnh. Bắt đầu chúng ta đã xem được hết cái quy trình chuẩn bị vào lúc sáng sớm. Và bây giờ thì hẹn mọi người xem tiếp. Rồi, tới giờ order cả nhà ơi. Bây giờ anh lấy giùm em một cái combo 1 bò hàu sốt cay. Đó. Rồi, anh lấy cho em 2 cái phần ăn thêm là cái vú với lại cái thịt heo rừng. Phần thêm ấy nha. Dạ. Rồi, với em nước ngọt và nước suối Sprite với nước suối Dasani. Dasani, dạ, em cảm ơn anh. Đây là phần ăn của tụi mình. Bánh mì là mình phải nướng lại chút xíu hả chị cho nó nóng hả chị? Nướng cho nó nóng rồi. Ok. Bánh mì nóng rồi. Trước mặt cả nhà đó là cái phần combo 1 189.000 bò hàu cây. Đó, có hàu, có bò, phô mai và một hũ bơ. Đó. Rồi, cái này là mình dạt qua một bên nha. Hồi nãy mình có gọi 2 món thêm đó là vú và thịt heo rừng. Đó. Riêng cái loại này là 50.000 100g. Còn cái bò kia thì chỉ có 40.000 thôi. Cái món combo là riêng của cái món mới này đó mình chưa có thấy, nhưng mà cái giá nó là 199.000 thì cái đó để cho mọi người tự khám phá sau ha. Còn cái này là mì gói 10.000. Đó là cái món ăn chung trong cái combo của cái heo rừng. Rồi bây giờ chúng ta xé và chúng ta chắc là mình sẽ thưởng thức cái này trước rồi mình ăn cái món chính sau. Mở lửa lên nào. Đó. Cái này mình ăn sơ sơ thôi nha cả nhà. Món chính vẫn là cái kia. Đó, mọi người hũ bơ. Rồi. Nguyên hũ bơ luôn. Mình chừa bơ để cho cái món sau nữa. Rồi, cái này mình ăn chơi thôi. Bỏ 2 loại vô nha cả nhà. Mì xào. Chúng ta sẽ ăn với mì xào vú heo và thịt heo rừng. Bánh rẫy. Đó. Mì vô luôn. Mì vô luôn nè. Vẫn chưa đến món chính này, món chơi lót dạ. Món chơi này không no rồi không? Để thịt qua đây đi, miệng bền trước đi. Đấy, cái này chín nhanh mà. Xin lỗi cả nhà là mình quên, mình phải nướng cái này chín tí xíu mình mới bỏ mì, mình bỏ mì sớm quá cho nên mình để mì bên kia. Này ăn để biết vị heo rừng. Món này là ngoài dự tính. Bỏ mì lần 2. Sai lầm vẫn là mày. Tại vì mình lâu quay mà mình đâu có tập trung được. Không, mà nãy giờ cũng có cái chú hồi nãy cho tô mì cho mày. Bỏ mì vô chứ. Ủa chú đã ăn về rồi. Nãy có một chú ngồi phía sau mình. Rồi, dứt miếng mì. Đó, Dứt trước. Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức món bò hàu sốt cay và thịt heo rừng ngày hôm nay. Ngon quá. Giòn ơi.
Rú ăn giòn, tuy rất dày nhưng mà không có bị giống như là lần trước mình ăn á, cái mà ở bên quận 8 á, rất dày mà nhai nó hơi khó. Cái này nó dày mà nó nhai rất là vừa phải luôn. Chấm chao. Sắp tới đây ăn thơm mặt cây nữa cả nhà. Miếng thịt heo. Ở đây có ớt xanh nữa. Đó, ớt xanh. Tuyệt vời. Rồi tới cái miếng thịt heo rừng. 6 phần thịt, 4 phần mỡ. Mềm, không bị dai. Mềm ơi, ăn thơm nữa nha. Sa tế ướp vừa phải, phần da nó giòn sập. Phạm Nhân Gia Phú. Gì Phạm Nhân? giống cái phim Mỹ vậy. Rồi thì đây là trên tay mình là sẽ có một cái bảng hướng dẫn để mà chúng ta ăn cái này. Đó, có tất cả là 5 bước. 1, 2, 3 chúng ta sẽ bỏ mọi thứ 1 phân nửa vô, 1 muỗng bơ, nửa hành tây, nửa bò hào, trứng. Nhưng mà nó đang bị một cái vấn đề như vậy, tức là Phú có hơi dày mặt. Xin 2 cái loại sốt để mà mình nếm thử riêng xem thế nào. Tại vì mỗi một combo là mỗi một loại sốt riêng. Đây là cái sốt tiêu đen và cái sốt trứng muối. Đây là cái sốt Hàn, chúng ta xem. Thì chắc là Phú sẽ làm vài miếng bò, mình ăn thử với cái sốt tiêu đen, cái sốt trứng muối này mình chấm xem nó như thế nào. 1 muỗng bơ. Đó. Để hành tây. Chưa thông bài à? Đó. Rồi nửa bò hào, rau và trứng. Rau đây. Mình trứng Phú khoan đập lên. Mình mới ăn thử cái kia mà. Rồi. Cái này cũng là ăn chơi nha. Ăn chơi 2 loại sốt khác nhau. Miếng nữa bạn. Miếng nữa đi. Lên luôn. Rồi đó. Sắp chín rồi các bạn. Dở đi bạn. Đây dở. Bò tươi ha. Đó. Thông thường ăn là đổ cái sốt vô, bởi vậy mình phải mặc về mình xin 2 cái loại sốt riêng là vậy đó. Tại mỗi một phần combo gọi ra nữa là coi như là 3 phần bò, ăn đâu có hết. Đây, gắp 3 miếng bò lên luôn. Nguyên thủy trước. Vô, mình thử cái sốt tiêu đen trước nha cả nhà. Ăn cực khổ ghê không? Chỉ vì muốn được nếm những cái loại sốt khác. Chỉ vì sự tham lam phải không? Muốn cho mọi người có được cái nhìn rõ hơn về các loại sốt để mọi người có dễ sự lựa chọn đó mà. Sốt tiêu thơm quá. Tiêu nó không quá nồng, rất là vừa phải, không có cay, nồng thôi. Đó. Đây tới cái sốt trứng muối nha. Ôi trời, sốt trứng muối. Ồ, sốt trứng muối nè cả nhà ơi. Đã vậy. Nó đặc quẹo à. Hay là cái này phải để cho nó chảy ra nữa ta. Đó. Rồi. Ồ, cái sốt trứng muối này là lạ mình mới thấy á. Vị trứng muối rất là đậm, xen lẫn với vị ngọt. Nên là được cái nó kẹo, nó kẹo vị nó đậm hơn nhiều so với lại những cái chúng ta ăn. Mình cảm giác nó giống như một cái mứt bơ đó, dạng một cái mứt bơ vậy đó, rất là thơm, béo. Rồi món chính nha, giờ sẽ bỏ lên hết luôn. Cho bơ nhiều tí. Hành tây. Giờ là không bài dở gì cái lùi. Giờ là không có bài dở gì nữa. Đó, để một bên đây, hành tây bên đây. Nằm luôn. 900.
Hết luôn đúng không? Hết hả? Hết đủ chỗ không bạn? Nào. Đó. Nha. Chưa hấp dẫn nữa không? Còn phô mai nữa. Còn trứng, đập cái trứng vô. Tuyệt vời. Là hồi nó hỗn thành một cái hỗn hợp đó, lúc đó chúng ta mới gọi là bá cháy con bò chét. Một lần trong đời. Tủm. Tụm. Đấy. Sốt vô. Bước thứ tư, nước sốt. Go. Phải đổ để mình lấy hình. Đổ lúp quá nó che hết. Đúng rồi. Chỉ biết phải chừa cái trứng. Phô mai. Phô mai phủ. Phô mai nữa là đủ bộ đúng không? Đủ bộ rồi đó. Chù. Dạ. Phần này 189.000 nha cả nhà. Đó, chín hết rồi đó cả nhà. Bây giờ kéo lên là phô mai rồi sốt nè, sợi đầy đủ luôn đó. Mình kéo thử á. Đó. Rồi, múc vô. Đợi nãy giờ. Mình sẽ múc hết vô luôn nha cả nhà. Hào bò vô, sốt vô, mình chấm với bánh mì. Thêm miếng bò. Trứng vẫn chưa chín. Trứng luôn. Trứng hả? Này từ từ đi. Ốp la luôn hả? Rồi, chơi luôn. Ủa? Quên. Đó. Nó ăn kiểu gì không được. Đó. Thiếu phô mai bạn ơi. Đó. Kéo dài mà không lấy hết ông nội. Kéo cho cao lên. Đấy. Rồi. Đấy. Sốt đâu rồi? Chan sốt lên. Rồi, để Phú nếm cái sốt hàng với một ít nấm phô mai. Cái mùi men đậu thơm thiệt. Ngon. Nó sẽ có một chút mình miêu tả giống với cái món cái gì tteokbokki á. Cái sốt nó sẽ dạng giống cái tteokbokki, nhưng mà ở đây là mấy chị làm rất là vừa vị. Ngọt, béo, thơm. Đây những con hào mập mạp. Béo ngậy. Bò, rau và trứng. Nãy giờ Phú chưa chấm luôn á. Vậy gì đó. Cái bò có chất ngọt thịt rồi cái nước sốt. Không thì nó ngon nữa. Bây giờ là chấm ớt xanh. Đó. Phải tắm như vậy nè. Ngon rồi. Cái sốt ớt xanh nó thơm, ngon rồi. Rồi, có bánh mì nữa. Nãy giờ chúng ta không nên bỏ sót. Thì bây giờ Phú sẽ chốt hạ. Dạ, bánh mì này nó hơi bị dụng cái phần vỏ nha cả nhà. Nấm nè. Cái gì nấm? Ủa lộn, đậu bắp nè, nấm nè. Tay gấp đậu bắp mà miệng nói nấm tại vì trong đầu mình thích nấm quá. Cho miếng trứng nè. Ủa này này phô mai. Bò nè. Rồi hết cái bánh mì luôn không? Trứng lên luôn. Trứng nè. Bánh mì thì chắc mình không nên bỏ hàu. Đó, rồi rưới nước sốt hàng lên nè. Thêm một tí ớt xanh cho có vị nè. Nó phải đậm đà. Còn bây giờ ăn nè, không biết có bị tràn. Tràn bờ đê rồi. Đã lắm cả nhà hội. Nói chung là bò ở đây rất là ok luôn cả nhà. Thơm, mềm, nó mềm. Bò củ chi nha.
Ok, vậy là ngày hôm nay chúng ta đã có thêm một địa điểm ăn gọi là ăn bò nướng với lại sốt rất là hấp dẫn luôn. Với giá chỉ từ 169.000 và có 189.000 sẽ thêm hao. Rồi ai thích mà ăn heo rừng thì là một phần là 199.000. Đó là những cái thông tin về cái món mới mà mình mới nắm. Rồi, về nói chung là 3 loại sốt ở đây á, là đều làm rất là vừa phải, ăn không có quá ngọt hay là quá mặn gì hết. Và cái điểm mà đặc trưng, điểm cộng ở đây chính là cái bò là giữ ngăn đông nè, rất là tươi mới, ăn rất là ngọt thịt, và bò Củ Chi nha cả nhà ơi. Rồi mình đã thưởng thức, ai đã thưởng thức ở đây hãy để mình cấm nhận ở dưới bình luận cho tụi mình biết nha. Còn bây giờ thì chắc là phải rút về rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Mọi người tranh thủ đi sớm sớm nha, tại quán hơi đông á. Tạm biệt.